quý vị đại biểu cùng toàn thể các đồng chí lời kính chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Kính thưa toàn thể các đồng chí, trước khi bước vào chương trình của lễ kỷ niệm, xin kính mời các đồng chí cùng đón nghe một số tiết mục văn nghệ chào mừng. Mở đầu chương trình là bài hát Đường Chúng Ta Đi và Hạnh Phúc Cựu Chiến Binh do đội văn nghệ Hội Cựu Chiến Binh Phường trình bày.